Donald Trump, nước Mỹ đang chìm trong gian lận. Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Đó là nội dung chính của video ngày hôm nay, sau khi ông Donald Trump bị bồi thẩm đoàn New York kết luận ông Trump có tội với 34 cáo buộc trong vụ chi tiền bịt miệng, thẩm phán dự kiến tuyên án ngày 11 tháng 7. Sau hơn 11 giờ thảo luận trong 2 ngày làm việc, bồi thẩm đoàn 12 người của Tòa hình sự Manhattan, New York, ngày 30 tháng 5 tuyên bố cựu Tổng thống Donald Trump có tội với toàn bộ 34 tội danh trong vụ truy tố làm giả hồ sơ kinh doanh chi tiền ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm 2016. Bồi thẩm đoàn thông báo cho thẩm phán chủ tòa Juan Merchan về việc họ đã nhất trí về phán quyết với ông Trump lúc 16 giờ 20, tức 3 giờ 20 ngày 31 tháng 5 giờ Hà Nội, và công bố kết quả luận tội lúc hơn 17 giờ. Thẩm phán Merchan cảm ơn bồi thẩm đoàn vì tham gia một nhiệm vụ khó khăn và áp lực. Ông ấn định thời điểm tuyên án là 10 giờ ngày 11 tháng 7, tức 21 giờ ngày 11 tháng 7 giờ Hà Nội, vài ngày trước khi Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng Hòa, viết tắt là ANC, bắt đầu. ANC sẽ diễn ra ngày 15 đến 18 tháng 7 tại bang Wisconsin. Ông Trump dự kiến nhận đề cử và trở thành ứng viên Tổng thống Đảng Cộng Hòa tại sự kiện. Với phán quyết của bồi thẩm đoàn, ông Trump là cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên trong lịch sử bị truy tố và kết tội. Ông cũng trở thành ứng viên đầu tiên của một chính đảng là tội phạm khi chạy đua vào Nhà Trắng. Đội ngũ pháp lý của ông Trump có hạn chót là ngày 13 tháng 6 để trình kiến nghị trước khi tòa tuyên án. Hạn chót để phía công tố viên phản hồi là ngày 27 tháng 6. Thời hạn kháng cáo là trong vòng 30 ngày sau khi tòa tuyên án. Phiên phúc thẩm, nếu có, được cho là sẽ không diễn ra trước ngày bầu cử 5 tháng 11. Cáo trạng 34 tội danh do công tố viên quận Manhattan Alvin Bragg đưa ra hồi tháng 4 năm 2023. Tiêu điểm của cuộc điều tra là khoản chi, bịt miệng, 130.000 đô la cho Stormy Daniels để sao khiêu dâm này không lên tiếng về bê bối tình ái với ông Trump. Ông Trump, 77 tuổi, mô tả phán quyết của bồi thẩm đoàn là điều hổ thẹn. Cựu Tổng thống bác bỏ các cáo buộc, tuyên bố sẽ kháng cáo. Đây là phiên tòa gian lận và đáng hổ thẹn. Phán quyết thực sự sẽ do người dân Mỹ đưa ra vào ngày 5 tháng 11. Và họ đều biết chuyện gì đã xảy ra ở đây, ông Trump nói lúc rời tòa hình sự Manhattan, sau khi được triệu tập đến nghe kết luận của bồi thẩm đoàn. Tôi là người hoàn toàn vô tội, nhưng không sao cả, tôi đang đấu tranh vì đất nước, vì hiến pháp của chúng ta, cựu Tổng thống cho biết thêm. Nếu bạn thấy video này có nhiều điều thú vị và hấp dẫn thì hãy bấm like video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận những video mới nhạc. Trở lại với nội dung của video, Donald Trump gửi thư đến cử tri kêu gọi quyên góp, khẳng định mình là tù nhân chính trị sau khi bồi thẩm đoàn ở New York kết luận ông có tội. Tôi vừa bị kết tội trong phiên tòa chính trị săn phù thủy giàn dựng. Tôi chưa từng làm gì sai trái. Họ khám nhà tôi, bắt tôi, chụp ảnh lưu hồ sơ án, và giờ đây họ vừa mới kết tội tôi. Ban quản lý chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump đăng thông điệp vào ngày 30 tháng 5 với tiêu đề tôi là tù nhân chính trị. Ông Trump kêu gọi 10 triệu người yêu nước ủng hộ Trump góp tiền trước khi bước qua ngày mới. Trang tiếp nhận quyên góp trực tuyến của cựu Tổng thống Mỹ, chạy trên nền tảng Winner của Đảng Cộng Hòa, sập vài phút sau vì lượt truy cập tăng vọt với các từ khóa ủng hộ Trump. Người dân Mỹ đã nhìn thấu phiên tòa giàn dựng của ông Joe Biden. Người Mỹ quyên góp cho Tổng thống Trump nhiều đến mức các trang mạng của Winner đều sập. Ban quản lý chiến dịch tranh cử cho ông Trump viết trên mạng xã hội X khoảng 1 tiếng sau, trong thông báo quyên góp trực tuyến đã được nối lại. Ông Trump là cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên trong lịch sử bị truy tố và kết tội. Ông cũng trở thành ứng viên đầu tiên của một chính đảng là tội phạm khi chạy đua vào Nhà Trắng. Loạt mạnh thường quân Cộng Hòa đã cam kết tiếp tục quyên góp mạnh tay cho ông Trump chạy đua vào Nhà Trắng, trong đó nổi bật có tỷ phú sòng bạc Mỹ Miriam Anderson và ông trùm ngành khách sạn Robert Bigelow. Tôi sẽ gửi ngay cho Tổng thống Trump thêm 5 triệu đô la Mỹ như đã hứa, Bigelow tuyên bố, đồng thời lên án phiên tòa tại New York là nỗi hổ thẹn của nước Mỹ. Bigelow trước đó đã rót 9 triệu đô la Mỹ cho một tổ chức vận động cử tri ủng hộ ông Trump. John Tapia, cựu đại sứ Mỹ tại Jamaica dưới thời Trump, cho biết cá nhân ông cùng gia đình và bạn bè ban đầu định quyên góp 250.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên, sau khi phán quyết được công bố, nhóm của ông đặt mục tiêu quyên góp hơn 1 triệu USD. Chúng tôi sẽ dốc hết sức hỗ trợ ông ấy, Tapia nói. Sean McGuire, nhà đầu tư công nghệ tại California, thông báo ông sẽ đóng góp 300.000 đô la Mỹ ủng hộ Trump. McGuire tự nhận mình từng ủng hộ bà Hillary Clinton, nhưng đổi qua ủng hộ Trump vào năm 2021 khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan trong hỗn loạn.
Tôi tin rằng hệ thống tư pháp của nước Mỹ đã bị vũ khí hóa để chống lại Trump, McWhite nói. Giới quan sát cho rằng những diễn biến của phiên tòa ở New York sẽ tăng hiệu quả vận động tài chính tranh cử cho cựu Tổng thống Mỹ. Nhiều tỷ phú từng ngại ủng hộ Trump giờ đây đã sẵn sàng công khai lên tiếng, điển hình là tỷ phú đầu tư phố Wall Bill Ackman và tài phiệt ngành kim loại Mỹ Andy Sabin. Trump và Đảng Cộng hòa thường xuyên chỉ trích Nhà Trắng và Đảng Dân Chủ sử dụng hệ thống tư pháp Mỹ để ngăn ông tranh cử. Cựu Tổng thống Mỹ nhiều lần tuyên bố ông sẵn sàng hy sinh để đấu tranh cho cử tri Mỹ. Trump từng so sánh mình với Chúa Giêsu vào tháng 3, khi chia sẻ lại bình luận của một người hâm mộ cùng trích dẫn Kinh Thánh, chúng bao vây tôi bằng những lời thù ghét, chúng tấn công tôi vô cớ. Hồi tháng 4, ông tự so sánh mình với cố lãnh đạo Nelson Mandela của Nam Phi, và tuyên bố sẵn sàng ngồi tù để tiếp tục lên tiếng bảo vệ sự thật. Đội ngũ của ông Biden cho rằng những tuyên bố của Trump cho thấy ông quá tự cao tự đại. Nếu bạn thấy video này hữu ích và mang lại nhiều thông tin, thì hãy bấm thích video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Trong khi đó, phe Cộng hòa chỉ trích kịch liệt phán quyết với ông Trump. Nghị sĩ Cộng hòa tại Thượng viện, trong đó có lãnh đạo McConnell, lên tiếng bênh vực Trump sau khi cựu Tổng thống bị tuyên có tội vụ chi tiền bịt miệng. Lẽ ra ngay từ đầu họ không bao giờ nên đưa những cáo buộc này. Tôi hy vọng bản án sẽ bị lật sau quá trình kháng cáo, lãnh đạo phe Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell đăng trên mạng xã hội X. Suốt nhiều tháng qua, McConnell từ chối bình luận về vụ truy tố này. Tuy nhiên, việc ông bất ngờ lên tiếng bênh vực cựu Tổng thống cho thấy việc ông Trump bị kết tội có thể khiến Đảng Cộng hòa đoàn kết hơn. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Susan Collins, người từng bỏ phiếu kết tội ông Trump vì cáo buộc kích động vụ bạo loạn ở Tòa Quốc hội ngày 6 tháng 1 năm 2021, chỉ trích công tố viên Manhattan Alvin Bragg, người thuộc Đảng Dân Chủ, tiến hành vụ truy tố với động cơ chính trị. Nền tảng hệ thống tư pháp Mỹ là truy tố hành vi tội phạm, bất kể bị cáo là ai. Trong trường hợp này, điều ngược lại đã xảy ra. Công tố viên Bragg, người từng vận động tranh cử với lời hứa truy tố Donald Trump, đưa ra những cáo buộc chỉ bởi bị cáo là ai, không phải vì bất kỳ hành vi phạm tội cụ thể nào, bà Collins cho hay. Động cơ chính trị của vụ án càng làm mờ đi ranh giới giữa hệ thống tư pháp và hệ thống bầu cử, phán quyết này có thể sẽ là chủ đề của quá trình kháng cáo kéo dài. Thượng nghị sĩ John Thune cho rằng vụ truy tố này ngay từ đầu đã mang động cơ chính trị và kết luận của bồi thẩm đoàn không thể dẹp bỏ bản chất đảng phái trong sự việc. Ngày càng nhiều người Mỹ nhận ra chúng ta không thể tồn tại thêm 4 năm nữa dưới thời Joe Biden. Nếu cựu Tổng thống Trump trở lại Nhà Trắng và Đảng Cộng hòa chiếm đa số tại Thượng viện, chúng ta có thể chấm dứt chương trình nghị sự tai hại của Biden và lãnh đạo phe Dân Chủ tại Thượng viện Chuck Schumer, vốn đang đè bẹp các gia đình và doanh nghiệp Mỹ, ông Thune nói. Michael Tyler, giám đốc truyền thông chiến dịch tranh cử của ông Biden, cũng ra tuyên bố nói rằng, tại New York hôm nay, chúng ta thấy không ai đứng ngoài vòng pháp luật. Donald Trump luôn lầm tưởng sẽ không bao giờ phải đối mặt hậu quả từ những vi phạm pháp luật vì lợi ích cá nhân. Nhưng phán quyết hôm nay không thay đổi được sự thật rằng người dân Mỹ phải đối mặt với một thực tế, đó là cách duy nhất để loại Donald Trump khỏi phòng bầu dục nằm ở những lá phiếu, Tyler cho hay. Tổng thống Biden không bình luận về sự việc, ông đang ở nhà riêng tại bang Delaware để tưởng nhớ con trai Beau, người qua đời vì bệnh ung thư não vào năm 2015, ở tuổi 46.